Tại sao các tế bào ung thư lại cực kỳ phung phí đường? Bản thân các tế bào này có một tính chất độc đáo là chúng rất háo đường. Mức độ tiêu thụ gluco của chúng là cực kỳ khủng khiếp. Chúng dành hết năng lượng của những tế bào khác. Mà cái quan trọng hơn là những tế bào ung thư này lại xài đường một cách phung phí, khiến cho chúng ta vừa lãng phí thức ăn mà mình ăn vào, trong khi đó mấy tế bào bình thường khác lại gần như chết đói. Trong video này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cách sử dụng đường của những tế bào bình thường, cũng như thói ăn xài phung phí của tụi ung thư. Nếu đây là lần đầu tiên các bạn đến với Thư viện Nhỏ và cảm thấy thích những nội dung như thế này thì đừng quên đăng ký kênh và cho bọn mình một lượt thích nha. Cảm ơn các bạn. Đầu tiên là trong quá trình trao đổi chất cơ bản của một tế bào bình thường thì các tế bào của bạn sẽ phân hủy đường thông qua một quá trình được gọi là đường phân. Quá trình đường phân sẽ tách một phân tử gluco thành hai phân tử pyruvate, sau đó chúng sẽ đi vào chu trình Krebs và cuối cùng là quá trình phosphorin oxy hóa xảy ra trong ti thể. Đây chính là nơi tế bào tạo ra phần lớn năng lượng. Nói chung là toàn bộ quá trình này khá là phức tạp. Tóm lại là trong một tế bào bình thường thì gluco phải được trải qua nhiều quá trình xử lý khác nhau nhằm để tối ưu hóa hiệu suất tạo năng lượng. Vì vậy toàn bộ quá trình này có hiệu quả rất cao. Mỗi một phân tử gluco có thể tạo ra tới 36 phân tử ATP. Đây là nguồn năng lượng cơ bản cho mỗi tế bào. Mình đã có một video nói về phân tử ATP này. Chúng rất là độc đáo ở chỗ là mọi loài sinh vật hầu như đều dùng ATP để mang năng lượng hết. Bạn có thể xem thêm video đó trong phần mô tả nha. Trở lại vấn đề, tất cả các quá trình đó nghe có vẻ tuyệt vời phải không? Tế bào bình thường thì sử dụng gluco làm nhiên liệu và vắt kiệt mọi thứ có thể để tạo ra giọt ATP cuối cùng. Nhưng mà tế bào ung thư thì chúng lại chơi theo một bộ quy tắc khác. Ngay cả khi có nhiều oxy, dư dả oxy luôn, cái thứ mà có thể cho phép chúng sử dụng quá trình phosphorin oxy hóa và tạo ra hàng tấn ATP, hàng tấn năng lượng, thì lối đi của các tế bào ung thư là vẫn chọn cách chỉ sử dụng quá trình đường phân để tạo năng lượng. Hiện tượng này được mô tả là hiệu ứng Warburg. Hiệu ứng mô tả rằng ngay cả với lượng oxy dồi dào, các tế bào ung thư phần lớn sẽ bỏ qua quá trình phosphorin oxy hóa và thay vào đó chúng tạo ra năng lượng nhanh hơn nhiều thông qua quá trình đường phân, nhưng lại có hiệu quả kém hơn. Vì vậy câu hỏi là tại sao? Tại sao các tế bào ung thư lại thích một quá trình kém hiệu quả và tạo ra ít năng lượng như vậy? Hóa ra thì đây là một thủ thuật nhỏ giúp cho các tế bào ung thư có thể sản xuất nhanh chóng lượng ATP mà chúng cần để cung cấp năng lượng cho việc sinh sôi và nảy nở trong một thời gian ngắn. Cái điều này khá là ích kỷ, bởi vì làm như vậy thì đồng thời các tế bào ung thư cũng lãng phí không nhỏ một lượng nhiên liệu vốn dĩ có thể tạo ra được nhiều năng lượng hơn nếu được chưng cất một cách cẩn thận. Nhưng mà chúng không quan tâm. Trong một khối u phát triển nhanh hủy diệt thì tốc độ thường quan trọng hơn là hiệu quả. Bây giờ thì đây lại là một bí mật khác. Các tế bào ung thư không chỉ cần năng lượng mà chúng cũng tìm kiếm những tài nguyên của riêng mình để phát triển. Quá trình đường phân đúng lúc lại cung cấp đầy đủ các chất trung gian cần thiết để sản xuất những thứ như là nucleotide, lipid và axit amin. Đây lại là những nguyên liệu thô mà tế bào cần để phân chia và tràn lan khắp cơ thể. Vì vậy, bằng cách ưu tiên quá trình đường phân, tế bào ung thư không chỉ nhận được năng lượng nhanh chóng mà còn đảm bảo chúng có đủ nguyên liệu để phát triển nhanh hơn nữa. Vậy thì ai cần mấy quá trình còn lại làm gì cho tốn thời gian? Nhưng còn có một yếu tố khác tác động lên nữa, đó là môi trường của khối u. Các tế bào ung thư thường ở trong môi trường thiếu oxy hoặc là ít oxy. Lý do là thường chúng phân chia và sắp xếp rất là mất tổ chức, nên các phần lõi của khối u thường không nhận được lượng oxy cần thiết vì các mạch máu không thể tiếp cận một cách hiệu quả được. Trong những điều kiện này, quá trình đường phân trở thành một cách tuyệt vời để các tế bào ung thư tồn tại và phát triển mà không cần dựa quá nhiều vào oxy. Còn nữa các bạn, đây mới là cái thú vị nè. Tưởng đâu tế bào ung thư ngu ngốc, ích kỷ và chỉ biết tàn phá thôi. Nhưng mà hành vi của chúng vốn dĩ được thiết lập dựa trên những lợi thế sẵn có. Các tế bào ung thư có xu hướng sản xuất quá mức các protein đặc biệt với mục đích là vận chuyển gluco, giúp kéo gluco vào tế bào với tốc độ cao hơn nhiều so với tế bào bình thường. Nó giống như thể là các tế bào ung thư được trang bị một máy bơm đường siêu nạp, đảm bảo rằng chúng không bao giờ hết nhiên liệu. Tận dụng lợi thế này thì chúng chỉ cần đường phân là đủ rồi. Ngày nay thì chúng ta càng ngày càng hiểu hơn về những tính cách phá phách của tế bào ung thư. Sự hiểu biết về các đặc điểm trao đổi chất của bệnh ung thư sẽ mở ra những khả năng mới cho các liệu pháp điều trị y học trong tương lai. Các nhà nghiên cứu hiện nay đang tìm cách phá vỡ con đường trao đổi chất
mà tế bào ung thư bị phụ thuộc vào, như là ngăn chặn quá trình đường phân hoặc can thiệp vào các chất vận chuyển glucose. Một cách tiếp cận đầy hứa hẹn là phát triển các loại thuốc nhắm vào các enzyme glycolytic. Về cơ bản đó là cắt đứt nguồn cung cấp đường để làm cho tế bào ung thư chết đói. Hoặc là một chiến lược khác là sử dụng các chất ức chế trao đổi chất, gây rối loạn chức năng của ti thể trong tế bào ung thư, buộc chúng phải sử dụng các con đường năng lượng mà chúng không rành lắm. Và cái điều thú vị là khi các liệu pháp trao đổi chất này được kết hợp với các phương pháp điều trị thông thường như là hóa trị hoặc là xạ trị, chúng có thể khiến cho các phương pháp điều trị đó trở nên hiệu quả hơn nhờ việc làm suy yếu khả năng phòng vệ của bệnh ung thư. Vậy tóm lại thì chúng ta có gì? Tế bào ung thư chính là những kẻ nghiện đường. Cũng vì là sự sinh tồn chính đáng của chúng mà chúng đã được điều chỉnh lại quá trình trao đổi chất để ưu tiên tốc độ và khả năng sống sót, đặc biệt là trong môi trường ít oxy. Trong khi các tế bào bình thường có thể lấy rất nhiều năng lượng từ mỗi phân tử glucose, thì tế bào ung thư đánh đổi hiệu quả lấy tốc độ, sử dụng quá trình đường phân để thúc đẩy sự phát triển nhanh chóng và cung cấp nguyên liệu mà chúng cần để nhân lên. Sự hiểu biết này về quá trình chuyển hóa ung thư, đặc biệt là hiệu ứng Warburg, đang dẫn đến những phương pháp điều trị mới và đầy hứa hẹn nhằm mục đích là tiêu diệt lượng đường cố định của tế bào ung thư. Nhưng như mọi khi, khoa học vẫn đang trong quá trình phát triển và vẫn còn nhiều điều cần tìm hiểu. Đặc biệt là chúng ta phải nhắm mục tiêu vào các quá trình trao đổi chất này mà không gây hại cho các tế bào bình thường. Đến đây mình có một suy nghĩ là liệu tế bào ung thư còn có những thủ thuật nào khác nhằm qua mặt tất cả chúng ta hay không? Hãy cùng nhau thảo luận trong phần comment bên dưới nha. Trước khi rời đi, nếu bạn thích những nội dung như thế này thì đừng quên đăng ký, nhấn chuông thông báo để có thêm nhiều video của tụi mình nữa nha. Giúp mình chia sẻ để lan tỏa video này với mọi người nữa. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới.